Xin chào quý vị và các bạn, tôi là Phạm Huy Thông của chương trình 5 phút dành cho nghệ thuật. Clip của ngày hôm nay tôi xin chia sẻ với quý vị và các bạn những cái kinh nghiệm, những cái hiểu biết của tôi trong việc bọc tranh cũng như là xếp tranh sao cho an toàn. Tất nhiên phải lưu ý rằng cái việc bọc xếp này chỉ mang tính chất tạm thời thôi trước khi chúng ta chuyển những bức tranh, những cái tác phẩm quý giá của chúng ta vào những cái kho, những cái nơi lưu trữ lâu dài và kỹ lưỡng hơn. Để theo dõi chương trình của chúng tôi, các bạn hãy nhấn nút like và subscribe để chúng tôi có thể gửi thông báo tới quý vị và các bạn mỗi khi có clip mới. Điều đầu tiên của clip ngày hôm nay, tôi xin giới thiệu với quý vị và các bạn hai cái loại vật liệu mà tôi hay dùng để bọc tranh. Tôi có hai loại ni lông khác nhau. Phía bên tay này các bạn có thể thấy là một cái loại ni lông nó trong và nó tương tự với cái loại ni lông mà các bạn hay dùng để bọc thực phẩm ở trong nhà bếp ấy. Hoặc chính xác hơn là nó cái loại ni lông công nghiệp mà người ta hay dùng để bọc hành lý ở ngoài sân bay. Thì tôi cũng dùng một cái phương thức như vậy thôi, bọc cái ni lông đấy vòng quanh các cái tác phẩm của mình, có thể là một lớp hoặc hai lớp đan chiều với nhau. Cái đặc điểm của cái loại này thì nó trong suốt, đâm ra là đôi khi chúng ta có thể khoe với khách hàng những cái tác phẩm của mình mà không nhất thiết phải tháo bỏ cái lớp bọc đấy ra. Tuy nhiên là cái lớp bọc này thì chỉ dùng được một lần thôi, có nghĩa là khi mà bạn tháo ra thì rất là khó để có thể tái sử dụng lần thứ hai, cho nên là nó không tốt cho môi trường lắm. Có một cái đặc điểm thứ hai khác cũng rất là đáng lưu ý của cái loại ni lông này là khi các bạn bọc một lớp kín xung quanh cái tác phẩm này thì ở phía sau tranh sơn dầu ấy nó sẽ tạo ra một cái lớp đệm kín không khí, và chính cái lớp đệm kín không khí đấy nó như là một cái giảm xóc để mà khi mà bạn vận chuyển cái tác phẩm của bạn đi xa ấy, thì nó giảm đi rất nhiều những cái rung chấn, và những cái giảm đấy nó sẽ tránh tạo ra các cái rạn nứt giữa chân bám giữa lớp sơn dầu hay acrylic với mặt toan. Thì cái điều này là tôi đọc được trong những cái tài liệu khoa học. Vật liệu thứ hai mà tôi hay dùng ở trong việc bọc tranh của mình cũng như rất nhiều đồng nghiệp khác hay dùng chính là cái loại vật liệu này. Tiếng Anh gọi là bubble wrap. Tiếng Việt thì tôi không chắc lắm là cái tên nào được sử dụng nhiều nhất. Tôi hay gọi là ni lông bò xốp, nhưng mà thực ra cũng không phải là cái tên chuẩn nhất, bởi vì là cũng có những cái loại ni lông khác mà ở trong nó có những cái bọt nhỏ li ti. Ở trong cái loại ni lông bò xốp này, tôi xin tạm gọi như thế, thì có những cái ô bong bóng không khí, và những cái ô bong bóng không khí này chính là những cái để mà giảm những cái va chạm khi mà chúng ta vận chuyển cũng như xếp chồng các tác phẩm với nhau. Tuy nhiên có một lưu ý rất quan trọng là khi bạn bọc tác phẩm thì cái phần có hình bò xốp này hướng ra ngoài và cái phần mà phẳng hướng vào trong. Bởi vì tôi đã thấy rất nhiều lần, nhiều tác phẩm, tất nhiên may mắn là không phải của tôi, các họa sĩ đồng nghiệp khác vừa mới hoàn thành tác phẩm xong không lâu và họ bọc, nhưng cái phần ni lông bò xốp này lại hướng vào phía trong, và khi mà dỡ cái phần vỏ bọc đấy ra thì chúng ta thấy sẽ rất nhiều những cái vết in hằn tròn này ở trên bề mặt tranh, và cái điều đấy rất khó để mà sửa chữa. Với vật liệu ni lông bò xốp này thì tôi thường hay bọc theo cái kiểu này, một cái khổ ni lông. Tôi bọc phần kín phần mặt trước, và phần thừa của mặt sau thì tôi dùng súng bắn ghim bắn lại những cái phần diềm vào phía sau này. Bởi vì thường các cái khổ mà các nhà máy không cung cấp thì cũng không phải lúc nào cũng phủ kín được các cái tác phẩm khổ to. Và cái cách này là cách mà rất tiện dụng khi mà chúng ta có sẵn súng bắn ghim. Lúc nào cần thì chúng tôi chỉ tháo ra, và lúc nào không cần nữa thì chúng ta bọc lại và lại bắn ghim lại. Sang đến phần quy tắc xếp tranh. Thực ra tôi chỉ có hai quy tắc thôi. Quy tắc đầu tiên là lưng tựa lưng mặt đối mặt, và quy tắc thứ hai là xếp tranh hình chữ T lộn ngược. Thế tại sao lại là quy tắc lưng tựa lưng mặt đối mặt? Thì các bạn hãy để ý là ở các cái tranh
khung kính hay là tranh sơn dầu thì ở phía sau mặt tranh thường có rất nhiều các cái chi tiết kỹ thuật khác nhau, chẳng hạn như các cái đinh ghim để bắn toan vào chassis, hay là những cái phần để mà vít để mà bắt dây treo tranh, hoặc là những cái vít gài, hoặc đôi khi có cả những cái phần chi tiết để mà làm cho tranh tách khỏi những cái mặt tường nó hơi ẩm chẳng hạn. Thì những cái đấy nếu như chúng ta tì bề mặt sơn dầu hay là bề mặt khung mà bóng đẹp vào, chạm vào những cái chi tiết đấy thì nó tạo ra những cái tổn thương trên bề mặt tranh, cũng như tổn thương trên bề mặt kính hay khung. Thế cho nên là khi mà xếp các cái tác phẩm với nhau thì chúng ta luôn luôn xếp theo dạng mặt, úp mặt, lưng, tựa lưng. Nguyên tắc thứ hai khi xếp tranh đấy là nguyên tắc xếp tranh hình chữ T lộn ngược. Trước tiên tôi xin nói qua với các bạn một cái lỗi mà chúng ta thường hay phạm phải khi mà xếp tranh tạm thời với nhau, là chúng ta tạo nên những cái vết hằn, những vết lõm của bề mặt tranh bằng việc là để những cái góc nhọn của những cái tranh ở phía trên chọc vào cái bề mặt tranh ở phía dưới. Và đôi khi chúng ta có những cái tranh xếp ở trên tường thế này chẳng hạn, và chúng ta đặt các cái tác phẩm lên trên nó, và chúng ta nghĩ rằng ok, cái phần này nó vẫn còn cách cái phần mặt dưới rất là nhiều, hoặc là chúng ta để phía này chẳng hạn, và chúng ta thấy là chúng ta để chéo chéo này để cho nó cái góc này nó cách cái góc cái bề mặt của tranh dưới. Nhưng không đâu ạ. Vài hôm chúng ta lại đi qua, chúng ta đá phải nó, hoặc là chúng ta cũng không nhớ, chúng ta đặt những cái tác phẩm khác lên, và cái phần góc nhọn này nó sẽ tì và nó chịu lực nhiều lên và nó sẽ chọc thẳng vào cái bề mặt tranh ở phía dưới, và nó tạo ra những cái vết lõm. Những cái vết lõm này đương nhiên chúng ta có thể xử lý được bằng việc căng lại cái toan, hoặc là chúng ta làm ẩm phần toan phía sau của cái phần lõm, và các cái sợi toan nó sẽ căng lại theo cách tự nhiên. Tuy nhiên là những cái dạn nứt ở trong chân bám giữa sơn dầu hay acrylic với bề mặt toan là những dạn nứt không thể nào phục hồi được, và nó gây ra những cái tổn hại rất là lớn đối với tuổi thọ của tác phẩm. Cái lỗi thứ hai có thể tạo ra những cái vết hằn trên bề mặt tranh chính là việc chúng ta xếp những cái tác phẩm cùng khổ với nhau. Khi mà chúng ta xếp những cái tác phẩm cùng kích thước thì chúng ta thấy rằng là chúng ta nghĩ rằng là tất cả những cái phần chassis này nó tì lên nhau, nhưng không đâu ạ. Đấy là khi mà chúng ta dựng thẳng thì nó khớp với nhau, nhưng khi mà chúng ta ngả nó ra thì các bạn sẽ thấy rằng là cái toan ở phía dưới nó trồi lên, và toan ở phía trên thì vì nó ngả cho nên là nó sẽ có độ tụt xuống. Và cái độ tụt xuống này, nếu chẳng may các cái tác phẩm chúng ta phần bề mặt chiều dọc chúng ta lại xếp theo cái vô tình, nó không thẳng với nhau nữa, thì nó sẽ tạo ra những cái góc lệch, và như thế thì cái góc của tranh phía trên lại tiếp tục đâm và làm lõm cái bề mặt của tranh ở phía dưới. Để tránh cái việc tạo nên những cái vết hằn, những vết lõm ở trên bề mặt của tranh, kể cả với những cái bức tranh có cùng khổ với nhau, may mà không phải khổ vuông thì xoay kiểu nào thì nó vẫn vuông. Nhưng mà ví dụ tranh khổ khác vuông đi một chút thì tôi xoay nó theo cái kiểu như này, chính là hình chữ T lộn ngược, và đương nhiên vẫn theo nguyên tắc 1 là mặt đối mặt. Và ở đây thì cái tranh phía trên nó chống lực xuống mặt sàn bằng cái cạnh dưới, và mặt của cái tranh phía trên thì nó chỉ chạm ở hai phần cạnh giao nhau này, và như thế thì là cái phần sơn dầu ở cạnh dù sao nó chạm vào với nhau, sẽ có cái chassis ở phía dưới nó chịu lực. Những cái tác phẩm tiếp theo, lưng, tựa lưng. Mặt đối mặt, lưng tựa lưng. Các bạn thấy nhé, mà cái tác phẩm này nhỏ hơn nhưng mà tôi vẫn để ở đây, tại vì là trước tiên là nó cách cái tranh ở dưới nữa một cái
lớp tranh khác, và ở cái lớp tranh đấy thì cả hai bên này đều có cái phần mà tựa cho cái tác phẩm ở phía trên. Mặt đối mặt. Và các bạn thấy đấy, tôi luôn luôn xếp theo kiểu hình chữ T lộn ngược để mà những cái phần mà tỳ lực hạn chế nhất cái việc mà các cái góc có thể chạm vào giữa của các cái bề mặt tranh phía dưới. Đấy là nguyên tắc thứ hai của tôi, là nguyên tắc chữ T lộn ngược. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi clip của ngày hôm nay. Hy vọng những cái kiến thức mà tôi sử dụng trong việc xếp tranh của mình có thể giúp các bạn bảo quản tranh được tốt hơn. Trong clip tiếp theo thì tôi sẽ xin giới thiệu những cái hệ thống treo tranh, hệ thống lưu trữ tranh một cách kỹ lưỡng và lâu bền hơn. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình 5 phút dành cho nghệ thuật. Các bạn nhé, một lần nữa hãy like và subscribe cũng như bật nút thông báo để chúng tôi có thể thông tin tới các bạn khi mà chúng tôi có những clip mới. Xin cảm ơn.